Leo Ngân Anh cho biết quá mệt mỏi sau những ồn ào và sẽ tập trung vào việc lấy bằng thạc sĩ ở Anh. Đi theo con đường kinh doanh, Leo Ngân Anh chia sẻ với truyền thông về quyết định của cơ quan quản lý sau khi trở về từ cuộc thi Hoa hậu Liên lục địa 2018, Miss Intercontinental 2018. Leo Ngân Anh tiếp tục vấp phải sự phản đối của Cục Nghệ thuật biểu diễn khi thông tin rằng không thừa nhận danh hiệu Á hậu 4 mà cô vừa đoạt được từ cuộc thi. Cô cũng sẽ bị xử mức phạt nặng nhất vì đi thi chui cùng với thái độ có phần thách thức đối với Cục Nghệ thuật biểu diễn. Tiếp nhận thông tin này, đại diện của Leo Ngân Anh cho biết người đẹp bảo lưu quan điểm cho rằng quyết định không cấp phép của Cục Nghệ thuật biểu diễn là không có cơ sở pháp lý. Danh hiệu Ngân Anh đạt được là danh hiệu quốc tế. Danh hiệu ấy được ban tổ chức, được khán giả quốc tế công nhận. Còn Cục Nghệ thuật biểu diễn có công nhận hay không là việc của Cục. Đơn vị này là cơ quan quản lý nhà nước, hãy hỏi ngược lại họ rằng họ có đủ thẩm quyền để công nhận giải thưởng quốc tế hay không. Leo Ngân Anh chia sẻ. Leo Ngân Anh cho rằng Cục Nghệ thuật biểu diễn không có thẩm quyền tước danh hiệu của một cuộc thi Hoa hậu quốc tế. Ngoài ra, cô cho biết những thông tin này đều là trao đổi giữa Cục Nghệ thuật biểu diễn với báo chí. Cô chưa nhận được văn bản nên chưa tính đến chuyện nộp phạt. Quan điểm của Ngân Anh vẫn là Cục Nghệ thuật biểu diễn không cấp phép cho Ngân Anh đi thi quốc tế là không có cơ sở pháp lý. Điều đó đã làm ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của cô ấy. Vì vậy, Ngân Anh cũng sẽ không ký vào biên bản vi phạm, đại diện truyền thông của Ngân Anh phát ngôn. Leo Ngân Anh cho rằng vẫn tiếp tục kiện Cục Nghệ thuật biểu diễn để bảo vệ quyền lợi của mình. Cục Nghệ thuật biểu diễn phạt mức cao nhất nhưng có đóng phạt hay không thì cô chưa tính đến. Dù vậy, cô cũng thừa nhận đã mệt mỏi vì những ồn ào. Ngân Anh cũng cho biết cô hoàn toàn không thách thức dư luận như nhận định của Cục Nghệ thuật biểu diễn. Cô chỉ cố gắng hoàn thành trách nhiệm của một Hoa hậu đại dương. Trước đó, Ngân Anh đã ủy quyền cho luật sư đâm đơn kiện Cục Nghệ thuật biểu diễn lên Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội hôm 15 tháng 1 và tòa đã thụ lý. Trước những lời chê bai, Ngân Anh cho biết cô không quan tâm. Cô sẽ tập trung vào việc học để hoàn thành luận án thạc sĩ tại Anh để tốt nghiệp vào giữa năm 2019. Dù vậy, cô cũng khẳng định Hoa hậu Liên lục địa là cuộc thi nhan sắc quốc tế và quá mệt mỏi sau những ồn ào. Người đẹp đặt mục tiêu sau năm 25 tuổi có thể trở thành một nữ doanh nhân thay vì dùng danh hiệu sắc đẹp làm bàn đạp lấn sân showbiz. Tôi cảm thấy tinh thần thoải mái hơn trong việc học, thay vì đối đầu thị phi trong showbiz. Học vấn mới là con đường dài mà tôi lựa chọn. Thùy Trang tổng hợp, ảnh Mai Sơn Gia Binh.